Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu hôm nay các bạn chưa biết ăn gì, mình cứ làm ngay món đậu hũ rim trứng cút này nha. Từng miếng đậu hũ vàng nhẹ bên ngoài, mềm béo bên trong, thấm đẫm nước sốt mặn ngọt đậm đà, kết hợp cùng những quả trứng cút nhỏ xinh vừa ăn, chan một ít lên cơm nóng là ăn không ngừng đũa luôn. Mời các bạn cùng vào bếp thực hiện ngay món này với mình nha. Đầu tiên mình chuẩn bị khoảng 100 g hành tây, cắt thành từng miếng vuông vừa ăn. Hành tím thì mình dùng một củ, băm nhuyễn và vài tép tỏi nhỏ mình cũng băm nhuyễn ra luôn ha. Bây giờ mình sẽ đi pha hỗn hợp nước sốt để rim đậu. Các bạn cho vào chén 2 muỗng canh đường, dùng đường nâu hay là đường trắng đều được nha. 3 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước lọc, nửa muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều tay cho tan gia vị. Tiếp theo mình bắt chảo lên bếp, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình trút hết phần hành tím và tỏi vào phi cho thật thơm. Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho hành tây vào, đảo đều cho đến khi hành tây chín và săn lại. Tiếp theo mình trút hết phần nước sốt vừa pha vào chảo. Với món này thì mình sử dụng 300 g đậu hũ chiên sẵn, cắt thành những miếng vuông. Nếu không mua được loại chiên sẵn thì các bạn có thể mua từ 3 đến 4 miếng đậu hũ trắng, cắt vuông vừa ăn rồi mình tự chiên vàng lên nha. Chiên cho lớp vỏ bên ngoài vàng giòn, khi rim đậu sẽ thấm vị ngon hơn rất nhiều. Phần đậu hũ này mình đã rửa sạch và để ráo nước rồi. Khi nước sốt trong chảo vừa sôi lên, mình nhanh tay cho đậu hũ vào rồi giảm lửa nhỏ. Đảo đều cho đậu, áo đều gia vị, xong rồi mình cho luôn phần trứng cút vào ha. Đảo nhẹ tay để trứng cút cũng thấm gia vị luôn ha. Bây giờ thì mình thêm vào nửa chén nước lọc. Mình tráng cái chén này rồi mình cũng cho vào chảo luôn. Đậy nắp lại, giữ lửa nhỏ và mình rim cho nước sốt rút từ từ vào trong đậu hũ. Để phần nước sốt được sánh đẹp và bám dính tốt hơn thì mình sẽ pha thêm 1 muỗng cà phê bột năng, 2 muỗng canh nước lọc hòa tan. Sau đó rưới ngay vào chảo đậu hũ đang rim. Trộn đều tay cho bột năng chín và tạo độ sệt. Mình cứ tiếp tục để lửa nhỏ, rim thêm khoảng 15 phút cho nước sốt rút hết vào trong đậu và trứng. Lúc này nước sốt đã sánh lại và thấm đều. Mình cắt thêm vào vài lát ớt và một ít hành lá cắt khúc và rắc thêm một chút tiêu xay cho dậy mùi thơm. Bây giờ mình dọn ra đĩa và thưởng thức thôi các bạn ơi. Nhìn đĩa đậu hũ rim nóng hổi, nước sốt sánh đặc, bám quanh từng miếng đậu và trứng cút vô cùng hấp dẫn. Không chỉ đẹp mắt thôi mà mùi thơm của món ăn lan tỏa khắp căn bếp mình luôn các bạn. Cắn một miếng, các bạn sẽ cảm nhận được lớp vỏ đậu hũ thấm đều gia vị, mặn ngọt đậm đà, lan nhẹ nơi đầu lưỡi. Bên trong vẫn giữ được độ mềm béo tự nhiên, trứng cút thì bùi bùi, ngấm nước rim nên ăn rất vừa miệng. Món này mà ăn cùng cơm trắng nóng hổi, rưới thêm một chút sốt lên trên mặt nữa thì đúng chuẩn hao cơm luôn nha các bạn. Chỉ với những nguyên liệu quen thuộc và 15 phút vào bếp, chúng ta đã có ngay một món ăn đậm đà, ngon bất ngờ, rất phù hợp cho những ngày bận rộn hay những bữa cơm gia đình ấm cúng. Chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại các bạn trong những món ăn tiếp theo nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chúng ta sẽ cùng nhau làm đậu hũ chiên nước mắm đơn giản, thơm ngon, ăn bắt cơm lắm các bạn. Đậu hũ vàng đều, mềm, áo đều sốt nước mắm, thơm lừng mùi nước mắm đặc trưng. Món này mình hay nấu cho gia đình ăn những hôm thấy ngán thịt cá, thanh đạm nhưng rất hấp dẫn luôn. Trước khi thực hiện, mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để mình chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đậu hũ thì các bạn cắt thành từng thanh dài, có độ dày khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt vuông tùy theo ý thích của mình nha. Các bạn mua đậu hũ loại dùng để chiên đó, miếng đậu hũ sẽ chắc hơn là đậu hũ để nấu canh nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chiên đậu hũ nha. Cho dầu vào chảo nè. Khi dầu đã nóng thì mình cho đậu hũ vào chiên. Các bạn để ở mức lửa trung bình ha. Nhớ trở mặt để đậu hũ mình được vàng đều nha. Nếu dùng đậu hũ đã chiên sẵn đó thì các bạn cũng nên chiên sơ lại để đậu hũ được thơm hơn nha.
Chiên vàng như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra cho lên giấy thấm dầu. Không chiên vàng quá đậu sẽ bị cứng đó các bạn. Tiếp theo thì mình pha sốt gồm có 3 muỗng canh đường 45g, 3 muỗng canh nước mắm 50g, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt để tạo màu đẹp và độ sánh nhẹ cho nước sốt đó. Cuối cùng là 3 muỗng canh nước, trộn đều lên. Sau đó thì mình cho 1 muỗng canh rưỡi dầu vào chảo. Chờ cho dầu nóng thì mình cho tiếp hành băm, tỏi băm, rồi đến ớt. Mình xào tất cả lên cho thơm. Và mình cho hỗn hợp sốt vào. Khuấy đều. Khi hỗn hợp sôi thì các bạn hạ lửa nhỏ cho nước sốt cạn và nó hơi sánh lại đó. Lúc này thì mình cho đậu hũ vào và trở đều hai mặt cho đậu hũ áo sốt nha. Nước sốt sẽ từ từ sánh lại và áo đều lên miếng đậu. Lượng sốt phải đủ áo đều mới ngon nha các bạn. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp và rắc một chút tiêu, hành lá nữa cho thơm ha. Rất đơn giản và nhanh chóng. Chỉ cần một ít thời gian mình đã có món ăn ngon rồi đó các bạn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Yêu cầu của món này là đậu hũ phải vàng đều nè, mềm, thơm lừng mùi nước mắm đặc trưng, hòa cùng mùi thơm của tỏi, cay nhẹ của ớt. Miếng đậu áo sốt vừa đủ, vị mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ. Mình có thể ăn riêng cũng không bị mặn đâu nha. Tuy đơn giản vậy nhưng rất ngon và dễ ăn. Nhà mình ai cũng thích món này. Nếu nhà có cháu nhỏ đó thì mình không cần cho tương ớt nha các bạn. Chúc các bạn làm và dùng cơm thật ngon với món đậu hũ chiên nước mắm này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.